vợ của anh nước Mỹ, và vợ giáo viên ở Trung quốc tế Concordia. Anh cũng có 4 con, 3 con trai. 3 con lớn rồi đi Mỹ rồi, xong ở Mỹ. Một con út cũng là con trai, xong ở Việt Nam 1 năm nữa. So, and that's all of my Vietnamese for today. Cái khả năng nói tiếng Việt của tôi chỉ có như vậy thôi ạ. I'm good at introducing myself, but I still need to work on my Vietnamese. Tôi thực ra thì chỉ giỏi trong cái việc giới thiệu bản thân bằng tiếng Việt thôi, nhưng mà tất nhiên là tiếng Việt thì cần phải học thêm nữa. I want to talk with you today. We're going to be talking about customer service. Ngày hôm nay tôi sẽ nói với các bạn về dịch vụ khách hàng. How do we serve our customers before, during, and after we sell something to them? Chúng ta sẽ phục vụ khách hàng của chúng ta như thế nào trước, trong lúc và sau khi mà họ sử dụng dịch vụ của chúng ta. But before we get to that, let me introduce you to my company. Nhưng mà trước khi nói về cái chủ đề này thì tôi muốn giới thiệu sơ qua về công ty của tôi. Our company is registered in 3 countries: in the United States, in Vietnam, and in Thailand. Công ty của tôi thì đã được đăng ký kinh doanh ở tại Mỹ, Thái Lan và Việt Nam. So our company name is Simple Group Global. Và tên công ty là Simple Group Global. And we have a few different brands that are under công ty our của chúng company. tôi có sở hữu một vài cái nhãn hàng khác nhau. One of the things that we do, which Deborah is one of our clients, we do business training, and that brand is called Navigating Business. Và một trong cái nhánh kinh doanh của chúng tôi đó chính là điều hướng kinh doanh, tên của nó luôn là Navigating Business, là chương trình huấn luyện cho các doanh nghiệp, và Deborah là một trong những khách hàng của chúng tôi. And what makes us different than other companies that do business training is that we also run a regular business. So we và bên cạnh practice what we công việc teach. kinh doanh đó là huấn luyện cho các doanh nghiệp, thì đó là một cái dịch vụ của chúng tôi, thì chúng tôi còn cái kinh doanh thực sự nữa. So one of our businesses that we operate is the brand Simple Coffee. Và một trong những cái nhãn hàng mà chúng tôi đang kinh doanh đó chính là Simple Coffee. We have a retail coffee shop in Bangkok and also here in Hanoi, in Chúng tôi Tây Hồ. có cửa hàng bán lẻ cà phê ở tại Bangkok, Thái Lan và tại Hà Nội, Việt Nam nữa. We also buy coffee and we sell it by wholesale. Chúng tôi vừa mua cà phê và bán buôn cà phê nữa. And we have between the Bangkok shop and the Hanoi shop about 10 employees. Và giữa Hà Nội và Thái Lan thì chúng tôi có khoảng 10 nhân viên. These are my business partners. The man in the middle is Jason Weimer. You may have met him. He's been here before. Và đây là những cái người đồng sự với tôi. Tên anh ta, what's his name? Jason Weimer. Jason. Anh Jason làm việc cùng với tôi. Hai người đứng giữa đấy. He is the founder and the CEO of Simple Group Global. Và anh ấy chính là cái người sáng lập và CEO, là giám đốc điều hành của Simple Group Global. And I'm one of the partners and the chief operating officers for Simple Group Global. Và tôi cũng là một trong những cái người giám đốc điều hành của Simple Group Global. And then our third partner her name is Julie, and she works here also in Hanoi with me. Và chị Julie là người đứng bên trái của khung hình, cũng là người làm việc với tôi ở tại Hà Nội này. Now, one of the things that we also do through our business is we want to give back to our community. Và một trong những việc mà chúng ta làm kinh doanh đó chính là chúng ta muốn mang lại những giá trị cho cộng đồng của chúng ta. One of the things that we're doing to give back to our community is to have a vocational training program for people that have disabilities. Và một trong những cái mà mang lại giá trị cho cộng đồng của chúng tôi đó chính là huấn luyện những kỹ năng cho những người mà khuyết tật. I have a son. He is an adult. He's 23 years old, but he has a mental disability. Con trai của tôi 23 tuổi, em ấy bị một cái vấn đề liên quan đến thần kinh. He has a mental disability called Down syndrome. Và em ấy bị bệnh Down. And he will actually move back to Hanoi next year, and he will be working with my company. Và năm tới thì anh ấy sẽ đến Việt Nam này, đến Hà Nội này và làm việc với công ty của chúng tôi. He'll be working to help us get a vocational training program started for other young adults with intellectual disabilities. Và cái chương trình huấn luyện nghề nghiệp cho những người bị khuyết tật này là cái chương trình mà em ấy sẽ tham gia. And we're actually starting this program on Monday. Và chúng tôi thực chất là đã bắt đầu cái chương trình này vào ngày thứ Hai. And I'll show you just a very, very short video of one of our first trainees for this program. Và tôi muốn cho các bạn xem cái video rất là ngắn thôi về cái buổi đầu tiên với những cái học viên ở tại trung tâm.
You don't need to translate because it's just music. So. Không cần phải dịch. So that young man, his name is Huang. Tên của cái chàng trai trẻ đó là Quang. He's 18 years old and 18 he's tuổi. finishing high school. Và vừa mới kết thúc trường cấp 3. But because he has an intellectual disability, there's not much for him to do after high school. Và chính bởi vì em có một cái vấn đề liên quan đến thần kinh hay là trí tuệ đó, nên là em không thể làm việc nhiều loại việc sau khi tốt nghiệp. So we're trying to solve that problem in our community. Và chúng tôi cố gắng để giải quyết cái vấn đề đó ở trong cộng đồng của chúng ta. So if you're interested, we are looking for some local partners to partner with us to help establish this vocational training program. Và nếu như bạn cảm thấy hứng thú hay là quan tâm đến cái dự án này thì chúng tôi cũng đang tìm kiếm một cái đối tác ở tại địa phương để cùng nhau chung tay giúp đỡ cho những cái người ở trong chương trình này. So if you are interested or if you know somebody who might be interested, please talk with me after our workshop. Và today. nếu như chính bạn hay là bạn biết một ai đó rất là quan tâm đến những dự án kiểu như thế này thì có thể trò chuyện với tôi sau cái buổi ngày hôm nay. Okay, so what we want to talk about today is creating great customer service. Và cái chương trình ngày hôm nay chúng ta nói đó chính là tạo nên một trải nghiệm khách hàng tuyệt vời. And I like to think about customer service like a customer experience. Và tôi thường nghĩ về dịch vụ khách hàng đó chính là trải nghiệm của khách hàng. An experience is something that makes you feel good everywhere. Và trải nghiệm khách hàng đó khiến cho cái người đó phải luôn luôn cảm thấy thật là tuyệt vời ở mọi nơi. Think about the last time you went and you saw a movie, a great movie at the movie theater. Các bạn hãy nhớ đến cái lần gần đây nhất bạn đi xem phim mà là một bộ phim rất hay ở tại rạp chiếu phim. You walked in, you sat down in a comfortable chair. Bạn bước vào trong rạp chiếu phim, bạn ngồi vào một cái ghế vô cùng thoải mái. The lights went down. Và có cái ánh đèn nó chiếu xuống. The screen came alive. Và màn hình sống động. The loud sounds were coming out of the speakers. Của cái rạp chiếu phim thì rất là and chân thực. As you're watching the movie, maybe parts of the movie you felt very sad for what was going on. Và trong lúc mà bạn ngồi xem phim thì có những cái đoạn mà trong phim rất là buồn và khiến cho bạn cảm thấy buồn lây. Maybe another part of the movie you felt very excited. Hay là một số những bộ phim thì bạn cảm thấy rất là hào hứng. Another part maybe you were a bit scared, hay grabbing là the những person cái next to you. phần khác của bộ phim khiến cho bạn sợ hết hồn. And as you're watching the movie, you're eating your popcorn and Và you're trong drinking xem your soda. phim ở trong rạp thì mình ăn ngô. When the movie's over, và khi hết phim, you get up and you don't know what to think. You just had this amazing experience. Khi mà bạn vừa kết thúc phim xong bạn cảm giác mình không biết là phải nghĩ gì bây giờ, tức là bị trải nghiệm rất là sâu vậy. And that's what we need to create for our customer. We need to create an experience for them. Và đó chính là điều mà chúng ta cần để tạo ra cho khách hàng của mình, đó là tạo ra trải nghiệm cho khách hàng. Now this is just part of a larger 3-hour workshop. I've just taken a part of it out that speaks about the customer Tất nhiên experience. đây là cái phần chương trình mà đáng ra nó là đây là phiên bản ngắn gọn của một cái chương trình đào tạo trong vòng 3 tiếng. So in this section of the workshop, we're going to talk about what are the different components of a customer experience. Và chúng ta sẽ nói đến những cái thành tố trong trải nghiệm của khách hàng. And how do we engage all of the customer's senses Và làm thế nào để chúng ta có thể khiến cho khách hàng bị thu hút bởi cả 5 giác quan
through our customer service. Qua cái dịch vụ khách hàng của chúng ta. So let's start with the customer experience. Và chúng ta hãy bắt đầu với trải nghiệm khách hàng. There are 4 parts Có 4 phần of a customer experience. trong cái trải nghiệm của một khách hàng. The first is the basic need. Cái đầu tiên đó chính là cái nhu cầu cốt lõi nhất của khách hàng. A customer is coming to you with a problem. Khách hàng đến với bạn với một cái nan đề mà họ đang có, một cái vấn đề mà họ đang có. And you have a product or a service that solves their problem. Và trong cái công ty của bạn thì đang có một cái sản phẩm để giải quyết vấn đề khách hàng đang có. That's the basic need. Và đấy gọi là cái nhu cầu căn bản nhất của khách hàng. And then below that, below the basic need, there are also what the customer wants and what the customer is desiring. That's more than just the product. Và nhiều hơn là cái nhu cầu căn bản hay là nhu cầu cốt lõi của khách hàng đến với chúng ta thì đó chính là những cái ước muốn, những cái khao khát của khách hàng. And in a moment, I'll give more details about that. Tất nhiên là tôi sẽ nói kỹ hơn về những cái yếu tố này. And then also, what's part of the customer experience is how does the customer feel when they interact with your company? Và còn một yếu tố nữa đó chính là khách hàng cảm thấy như thế nào khi khách hàng tương tác với doanh nghiệp của bạn. As businesses, we have the ability to create emotions in our customers. Và trong việc kinh doanh của chúng ta cần phải tạo ra được cảm xúc cho khách hàng. We can make them feel a certain way. Chúng ta sẽ tạo cho họ một cái cảm xúc nhất định khi họ tương tác với chúng ta. Just like going to a movie can make us feel happy or sad depending on the movie that we're watching. Và giống như là việc chúng ta đi rạp chiếu phim mà xem một bộ phim thì nó phải mang lại một cái cảm giác hoặc là buồn hoặc là vui tùy thuộc vào cái chủ đề của nó khi chiếu. And then finally, the fourth component is the expectations that the customer has about your service or your product. Và tất nhiên là cái yếu tố thứ tư đó chính là những cái kỳ vọng của khách hàng về dịch vụ của doanh nghiệp bạn. When the customer comes to your company, they are coming with a set of expectations. Khi mà một khách hàng đến với doanh nghiệp của bạn thì họ đến với một cái bộ bao gồm rất là nhiều những cái kỳ vọng khác nhau. And you should know what those expectations are. Và bạn cần phải là người biết những cái kỳ vọng của họ là gì. If you don't, you better find out. Nếu như bạn chưa biết thì bạn tốt hơn là nên biết. So let's look at each one of these components a little bit more closely, and then I have an activity that we're going to do together. Not right now, we'll do it at the end. Và chúng ta sẽ xem kỹ hơn vào 4 cái thành tố, 4 cái yếu tố trong trải nghiệm khách hàng. We'll take a look at these 4 components, and then I'm going to break you up into smaller groups, and I'm going to give you a company. Rồi sau đó thì tôi sẽ chia các bạn thành nhóm nhỏ và tôi sẽ giao cho các bạn một công ty. And you're going to work through some questions about the customer experience with the company that you've been assigned. Và các bạn sẽ phải đưa ra được cái dịch vụ khách hàng của mình để khiến cho khách hàng được trải nghiệm dịch vụ đó và với cái công ty của bạn ngồi bên cạnh. So as an illustration, I'm going to use my company, Simple Coffee. Và để dễ minh họa cho các bạn hiểu được cái ý chung thì tôi sử dụng chính cái doanh nghiệp của tôi là Simple Coffee. So with Simple Coffee, the customer comes to us with a basic need. Và rõ ràng người ta đến với một cái cửa tiệm cà phê Simple Coffee của chúng tôi thì với một cái nhu cầu căn bản. They're thirsty. They want something to drink. Hay là tóm lại cần cái gì đó để uống. So what's their problem? Their problem is they're thirsty. Vấn đề là gì? Vấn đề là khát. How do we solve the problem? Làm thế nào giải quyết được cái vấn đề khác của họ? We serve hot drinks and we serve cold drinks to help tôi có cả loại đồ take care of their thirst. và cả loại đồ uống lạnh. So it's not complicated. Basic need. Cơ bản cái nhu cầu căn bản thì nó không có gì là khó cả. Right. So for Deborah, basic need, people are dirty, they need to get clean. Right? Với Deborah thì cái vấn đề của khách hàng của Deborah nó bẩn quá nên là cần phải tắm. Not complicated. For a hotel, và khách sạn chẳng hạn. People are tired, they need somewhere to sleep. Right? Với khách sạn thì người ta mệt nên người ta mới cần một phòng để nghỉ. For an airline, trong một hãng hàng không chẳng hạn, they need to go from Hanoi to Los Angeles. Ví dụ như là có một khách hàng có nhu cầu đi từ Hà Nội đến Los Angeles. And the airline solves that problem by flying them và hãng from hàng one không place to đó the thì cần next. phải giải quyết cái vấn đề của vị khách hàng này bằng cách là cho họ bay từ Hà Nội đến Los Angeles. So basic needs, they're not complicated. They're very easy Vậy nên là to cái understand. nhu cầu căn bản của khách hàng thì nó không có gì là phức tạp cả. Nó là những thứ rất là cốt lõi và căn bản. Okay. And the basic need is what every company does. Và rõ ràng là để giải quyết cái nhu cầu căn bản của khách hàng là cái việc mà mọi doanh nghiệp đều làm. The problem is that most companies, this is the only thing they do. They only focus on the customer's basic need. Và nhưng mà một cái vấn đề rất lớn của các doanh nghiệp đó chính là họ chỉ tập trung vào cái thành tố này mà thôi cho trải nghiệm của khách hàng. Okay. What
makes one company different than another company is not the basic need. Và cái điều mà để cho một cái doanh nghiệp trở nên khác biệt so với những cái doanh nghiệp khác đó chính là ngoài cái này ra. And if you're going to compete with other companies, you should not be competing at this level. Và nếu như bạn muốn cạnh tranh với doanh nghiệp đối thủ thì các bạn không thể cạnh tranh chỉ ở cái này được. We need to create an experience on the other three levels as Mà well. chúng ta cần phải cạnh tranh cả ở ba cái yếu tố còn lại nữa. Also, when the customer comes to you, we need to understand what are they really desiring? Why do they want to buy coffee from me instead of coffee from someplace else? Và cái yếu tố thứ hai đó chính là chúng ta cần phải hiểu được cái câu hỏi là tại sao khách hàng lại đến với chúng ta chứ không phải là đến với cái quán cà phê ở bên kia đường. My coffee is expensive. Cà phê tôi bán là đắt. They could get coffee at a shop Họ có thể ra cửa hàng mua. 200 meters from my coffee shop for half the price. Đi 200 mét thôi là có một cái quán cà phê bán nửa giá thôi. Mà tại sao tôi bán Why đắt? in the world would they come and buy my coffee? Chả hiểu tại sao họ lại đến với công ty của mình nhỉ? Why would they buy bathroom fixtures from Deborah? Tại sao lại phải bỏ ra đắt tiền như vậy để mua đồ Deborah? I've seen some of the prices. Tôi đã xem giá Deborah đấy. Yeah. Hả? So why? But she's a successful company. Why? Tại sao Deborah lại trở nên thành công khi bán giá đắt? Tại sao? Why do people choose a famous airline instead of a budget airline? Tại sao người ta lại chọn hãng hàng không nổi tiếng thay vì hãng hàng không giá rẻ? That has to do with the wants and the desires of the Và cái đó đã customer. liên quan đến cái thành tố thứ hai, đó chính là những ước muốn và khát khao. And if we're going to really serve our customers, Và nếu như chúng ta thực sự muốn là phục vụ khách hàng ấy, we need to understand what they really want. thì chúng ta phải hiểu thực sự khách hàng muốn gì. When people come to our cafe, they're not just wanting something to drink. Rõ ràng khách hàng đến với cà phê của chúng tôi không chỉ là muốn có một món đồ uống. Sometimes they want to have community with their friends. Đôi khi là họ muốn ở tại quán cà phê có thể là có cái mối tương tác với bạn bè, tạo thành một cộng đồng ở tại quán cà phê. Coffee is just a reason for them to be with their friends. Cà phê chỉ là một cái Right. lý do để mà họ được trò chuyện với nhau. Or sometimes they come to our cafe and they don't want to be with friends, they want to work alone. Hay là nhu cầu khách hàng là không phải là chỉ là đến để trò chuyện mà họ muốn có một cái nơi yên tĩnh để làm việc. They only buy the cup of coffee so they could sit at the desk and work on their computer. Họ đến với quán cà phê thực ra là mua một cốc cà phê, thực chất chỉ kiếm một chỗ thật là yên tĩnh để làm việc mà thôi. Sometimes the customer comes in and they just want a beautiful place to spend time. Và họ đôi khi họ vào quán cà phê chỉ là muốn tìm một cái nơi thật là đẹp để ngồi thư giãn. Other times they don't want to stay in the cafe, they want to take their cup and go and get it quickly. Và đôi khi họ muốn đến quán cà phê không phải là để ngồi nữa mà họ đến chỉ lấy cà phê và họ cầm đi, take away. And then I also have to understand, are my customers, are they coming to my company because they want quality or do they want a low price? Và tôi cũng phải hiểu khách hàng của tôi là họ đến với tôi là vì họ muốn chất lượng sản phẩm hay là họ muốn một cái giá thật rẻ. And you have to think about that for your customer. Are you selling a quality product or a low price product? Bạn cũng cần phải nghĩ cho chính doanh nghiệp của bạn, đó là bạn đang bán một sản phẩm chất lượng hay là bạn đang bán một sản phẩm giá rẻ. One is not better than the other. Vấn đề không phải là cái nào tốt hơn cái nào. But you have to understand what your customer is coming to you for. Nhưng bạn cần phải hiểu là khách hàng đến với bạn vì cái gì. If they're coming to you for a quality product, you should not focus on your price. Nếu như người ta đến với bạn là mong muốn tìm một sản phẩm chất lượng thì bạn đừng có quá tập trung vào vấn đề giá cả. If they're coming to you for, they're making their decision based on price, you don't need to be so much concerned about quality. Nếu như một khách hàng đến với bạn mà thực sự chỉ quan tâm cái quan trọng là hàng phải rẻ thì bạn cũng đừng nên quá chú trọng và tập trung vào cái chất lượng. But just as a word of advice, this is where too much competition is. Nhưng mà tôi muốn khuyến cáo các bạn rằng là tập trung vào cạnh tranh về giá là một cái nơi mà cạnh tranh cực kỳ khốc liệt. There's a lot of people out there selling things for very cheap. Ngoài kia có rất là nhiều các doanh nghiệp đang bán những sản phẩm vô cùng rẻ. So I don't recommend trying to satisfy people's price need. Vậy nên là tôi cũng không khuyến khích các bạn là làm cái việc đó là đáp ứng nhu cầu giá rẻ của khách hàng. Then I have to ask the question, now they're coming to me to get coffee. Are they coming because they want something that tastes very special? Và cũng còn một cái câu hỏi nữa, đó là khách hàng đến với tôi là bởi vì tôi có một cái vị cà phê vô cùng đặc biệt.
or they don't care what it tastes like. They just want a very simple Hay thực ra coffee thì cũng chẳng quan tâm đến cái vị cà phê nó thế nào, chỉ đơn giản là uống cà phê bình thường thôi. because they're tired and they just want caffeine. Chắc là mệt quá thì uống cà phê để cho nó tỉnh táo thôi. Okay. Do they want a cafe that has many options to choose from? Khách hàng đến là muốn nhiều cái lựa chọn liên quan đến cà phê. Or do they want a cafe that has just a very simple, easy to understand menu? Hay là họ muốn đến một cái quán cà phê và với một cái menu rất là đơn giản, dễ hiểu. So these are some of the examples of what we talk about when we're talking about wants and desires of the Và customer. đây chính là cái thành tố thứ hai, đó chính là ước muốn và khao khát của khách hàng. And this is deeper than just the basic need. Và chắc chắn là cái thành tố này nó là cái nhu cầu sâu hơn của khách hàng. People, when they come to Deborah, they're not buying something to put in their bathroom. Rõ ràng người ta đến với Deborah không phải chỉ để mua một cái bồn cầu đặt vào trong nhà vệ sinh của mình. They have some desires Mà rõ ràng about. họ có một cái khao khát liên quan cái bồn cầu của nhà họ. They have some desires about design and how things are going Bồn to cầu look. nhà mình là phải đẹp, xịn. They want to have a certain kind of experience in their bathroom. Right? Họ vào trong phòng tắm của họ là họ phải có một cái cảm nhận thật là đặc biệt. It's not just to get clean, Chứ right? không phải là vào đó chỉ để cho đỡ bẩn. Right? Đúng So we have to think about that with our customers. What do they really want? What are they desiring Và đó chính là more điều- than just the product? Đó chính là lý do mà chúng ta cần phải suy nghĩ thật là thấu đáo về khách hàng của chúng ta, bởi vì họ sẽ muốn cái sản phẩm đó nó không chỉ là cái sản phẩm hiện hữu. And that's a fundamental idea, a basic idea. Và một cái ý tưởng rất là cốt lõi nền tảng. Whatever product or service you're selling, Bất kể bạn đang bán một cái sản phẩm hay dịch vụ gì, that's not what you're really selling. thì thực chất cái sản phẩm đó không chỉ là thứ duy nhất bạn đang bán. You're not selling a cup of coffee. Ví dụ tôi bán cà phê thì tôi không chỉ bán cà phê. You're selling some wants and some desires. Và tất nhiên là phải bán cả những cái muốn và khao khát của khách hàng liên quan đến cà phê nữa. People are coming you to buy, they're not coming to buy a product, they're coming to have their desires fulfilled. Họ đến với bạn không chỉ là để mua cái sản phẩm mang tính nhu cầu căn bản, mà họ còn muốn để đáp ứng những cái ước muốn và khát vọng mà họ có. And I can't tell you what your customers want from you, Và tôi không thể nói cho các bạn biết rằng là khách hàng của bạn muốn gì từ bạn. but I can tell you an easy way to find out. Nhưng mà có một cái cách dễ dàng để bạn phát hiện ra là khách đang cần gì Are hay you là ready? muốn gì từ bạn. Ask your customer. Hỏi thôi. Hỏi khách hàng. Ask your customer. When they come in, start asking them questions. Why did you come to my company instead of the other company? Chúng ta hãy hỏi khách hàng là anh chị đến với công ty của chúng tôi là vì sao chị đến với đây mà không đến với cái công ty kia. Ask them questions. What do you like about our company? Không biết là anh chị có thích cái công ty kia không? If you're brave, ask the question, what do you wish our company would do better? Hay là anh chị mong muốn chờ đợi chúng tôi có điểm gì tích cực hay tốt hơn cái công ty kia hay không? Those kind of questions will help you to research and understand what your customers want and what they desire. Và chính những câu hỏi đó sẽ khiến cho bạn tìm được cái câu trả lời cho câu hỏi là khách hàng muốn gì và khao khát điều gì. So the first idea is the basic need. Cái ý tưởng đầu tiên đó chính là cái nhu cầu căn bản cốt lõi của khách hàng. The second idea is understanding the want and the desire of the customer. Yếu tố thứ hai đó chính là khách hàng muốn gì, họ khao khát gì. The third important concept in creating a great customer experience is understanding what emotions do you want your customer to feel when they do business with you. Và cái yếu tố thứ ba đó chính là chúng ta muốn mang lại cảm xúc cho khách hàng như thế nào khi họ tương tác với doanh nghiệp của chúng ta. And very few companies think about emotions when Và they rất think ít công about ty selling. suy nghĩ về cái cảm xúc khách hàng. For our company, we thought a lot about what we want our customer to feel when they come to our cafe. Và với công ty của chúng tôi thì chúng tôi suy nghĩ rất nhiều về việc là khách hàng cảm thấy thế nào khi họ đến quán cà phê của mình. We want our customers to feel peaceful when they're in our cafe. Chúng tôi muốn là họ bước vào quán cà phê chúng tôi họ phải cảm thấy bình an. We want the cafe to be a place that's happy, that they feel happy when they're there. Và quán cà phê phải là nơi mà họ cảm thấy vui vẻ, hạnh phúc. Because many times cafes are where friends come together and they hang out. We want them to feel like this is a family, they belong there.
Và bởi vì rất là nhiều khách hàng đến với quán cà phê là họ còn đến với bạn bè của họ và họ trò chuyện rất là rôm rả. Và tôi muốn tạo ra một cảm giác giống như họ thuộc về một nơi này, họ thuộc về cái nhóm này. So we want our customers to feel that Simple Coffee is a friendly place. Và họ cũng chúng tôi muốn tạo ra một cảm giác rằng là cái nơi mà họ đến là quán cà phê của chúng tôi rất là thân thiện. And then also for the professional clients that want to work on something, we want them to feel inspired when they come to our cafe. Và với những cái khách hàng mà đến chỉ là để làm việc một mình ở tại một không gian yên tĩnh như vậy thì tôi muốn là tạo ra một không gian để họ cảm thấy họ được khởi nguồn sáng tạo. And that's what you have to think about with your product or your service. When the customer is using your product, when they're using your service, what do you want them to feel? Và tôi muốn các bạn hãy đặt câu hỏi này cho chính mình, đó là bạn muốn khách hàng cảm thấy thế nào khi sử dụng dịch vụ sản phẩm của các bạn. So for example, if you run a hotel, Ví dụ như các bạn đang có một cái khách sạn, what do you want your customer to feel when they're in the hotel room? Bạn muốn khách sạn cảm thấy thế nào khi họ bước vào phòng khách sạn? Do you want them to feel like they're a king and a queen? Bạn muốn họ cảm giác là bước vào phòng khách sạn của họ đặt là nó phải giống như mình đang là một vị vua. Do you want them to feel like they are living in luxury? Và phải tạo ra một cảm giác mình đang được sống ở một nơi thật là sang trọng. Do you want them to feel zero stress when they're at Hay your là một hotel? cái cảm giác bước vào đây là không còn một cái stress nào nữa, không còn một cái căng thẳng nào nữa khi bước vào phòng khách sạn. So those are the kind of questions that you have to think about when you're trying to create a great customer experience. Và đây- How do we want them to feel? Đây chính là cái câu hỏi mà các bạn cần phải đặt câu hỏi cho chính doanh nghiệp và sản phẩm dịch vụ của mình. Đó là bạn muốn khách hàng cảm nhận thế nào? All right. So the first idea, what's the Thì basic tôi đầu need? tiên đó chính là cái nhu cầu cốt lõi cơ bản nhất của khách Second hàng. idea, what does the customer want? Thứ What are hai, their desires? họ muốn gì, khao khát gì. The third concept is, what do I want my customer to feel? Và thứ ba đó là họ cảm thấy thế nào khi mà tương tác với doanh nghiệp của bạn. Okay. And the last thing I need to understand is when the customer comes to my business, they have some expectations. Và tất nhiên khách hàng đến với doanh nghiệp của tôi, họ mang theo những kỳ vọng của họ. And I need to understand what those expectations will be. Và tôi cần phải hiểu là kỳ vọng khách hàng khi họ đến với tôi là gì. If I understand what my customer expects, Và nếu như tôi hiểu được kỳ vọng của khách hàng đối với doanh nghiệp của tôi, I can not only deliver what they expect, thì tôi sẽ không chỉ là đáp ứng cái kỳ vọng của họ, but I can also deliver something they don't expect. mà thậm chí còn mang lại một trải nghiệm còn vượt quá cả kỳ vọng của họ. I can surprise them with something they weren't expecting. Tức là sẽ mang lại một cái trải nghiệm ngạc nhiên cho họ mà họ không nghĩ rằng là vào đây sẽ được nhận như vậy. So for example, Ví dụ- at our cafe, Ở trong cà phê của chúng tôi, when the customers come in, they're expecting that our staff are going to be polite and respectful. thứ nhất đó là họ bước vào trong quán cà phê của chúng tôi, họ kỳ vọng rằng nhân viên của chúng tôi phải lịch sự và tôn trọng khách hàng. Seems to be a basic Cái này nghe có vẻ rất expectation là from a căn bản nhỉ? customer, Ở right? tất cả các doanh nghiệp thì đều cần phải như thế này. How many of you go to a cafe and you're expecting the service to be rude and horrible? Ở đây có ai là kỳ vọng hay là trông đợi rằng mình bước vào một quán cà phê với nhân viên rất là lỗ bãng và thô lỗ không ạ? Most of you are not expecting that, and when it happens, you say, "I'm never coming here again." Và hầu hết chúng ta chẳng có ai kỳ vọng rằng hay là trông đợi rằng thôi bước vào quán cà phê kiểu gì nhân viên nó cũng hét vào mặt mình, và chắc chắn là nếu mà cái chuyện này nó xảy ra thì chúng ta bảo với mình là thôi từ sau không bao giờ vào quán này nữa. So we understand at Simple Coffee that our customers come in, they're expecting our staff to be polite and respectful. Và tất nhiên là chúng tôi biết rằng khách hàng sẽ trông đợi ở Simple Coffee đó là một sự lịch sự và tôn trọng khách hàng. But one of the things they're not expecting is they're not expecting our staff to be friendly. Và một điều mà khách hàng chưa chắc đã kỳ vọng ở chúng tôi đó là kỳ vọng là nhân viên phải thật thân thiện với khách hàng. We have trained our staff to ask questions. Và chúng tôi đã huấn luyện cho nhân viên của chúng tôi biết cách đặt câu hỏi. We've trained our staff to learn the names of the regular customers. Và huấn luyện cho nhân viên phải nhớ tên những khách hàng mà thường xuyên đến cửa hàng, khách So- quen đấy. So when they see one of the regular customers come in, they greet them and they say, "Hi, Miss Lun, how are you?" Ví dụ như là khi một khách quen bước vào một cửa hàng của chúng ta, quay trở lại cửa hàng chúng ta, ơi em chào anh Hải. So when the customer comes in, they feel polite and respect, but they also feel, "Wow, she knows my name." Ôi,
vào đây không chỉ là kỳ vọng là họ sẽ lịch sự và tôn trọng mình, mà họ lại còn nhớ cả tên mình nữa. So we've done something extra to surprise them. Và rõ ràng đó là một cái yếu tố mà gây sự bất ngờ ngoài kỳ vọng của khách hàng. When they come to our cafe too, they're looking for some place that's clean and some place that's safe. Và khi họ vào trong cửa hàng thì họ cũng có cái kỳ vọng là nó phải sạch và an toàn. Okay, so they don't want to see bugs crawling on the floor. Và chắc chắn là không muốn là vào quán cà phê như thấy rán nó bò quanh tường. They don't want a table that's messy and Hay là sticky. bàn vẫn còn chưa thèm dọn, bẩn thỉu. So we understand that expectation and we keep our cafe clean. Và chúng tôi hiểu rằng đây là một cái kỳ vọng của khách hàng và chúng tôi luôn luôn phải giữ cho quán cà phê của mình thật sạch sẽ. But what they don't expect is they don't expect the amount of thought we put into the beautiful design. Nhưng một cái điều mà khách hàng có lẽ là không thực sự là kỳ vọng trước khi đến với chúng tôi, đó chính là chúng tôi đã đưa vào trong đó rất là nhiều những cái ý tưởng sáng tạo và thiết kế ở trong không gian của chúng tôi. We spent a lot of time deciding what colors do we use, where do we put the furniture, what type of furniture do we put in there. Và chúng tôi đã phải suy nghĩ rất là thấu đáo, rất là kỹ lưỡng liên quan đến việc là cần phải đặt cái đồ nội thất này ở chỗ nào, cần phải màu sắc ở trong cửa hàng như thế nào. And it's a very beautiful cafe. Và rõ ràng đây là một cái quán cà phê rất đẹp. We have often customers come in and they ask me, can I take photos of your cafe? Và có những khách quen của chúng tôi, họ đến với chúng tôi và hỏi rằng liệu có thể được chụp hình ở trong quán của anh không? They were expecting clean and safe, but they were not expecting beautiful. Họ kỳ vọng rằng một quán cà phê thì phải sạch và an toàn, nhưng mà cái điều mà ngoài sự trông đợi của họ chính là một quán cà phê lại còn đẹp nữa. Okay. Thẩm mỹ And nữa. another expectation, because our coffee is expensive, it's not cheap to buy a cup coffee at my shop. Và tất nhiên là bởi vì quán cà phê chúng tôi bán cà phê không hề rẻ. So if they're spending twice as much money for a cup of coffee, they expect premium quality. Và rõ ràng là khi mà một khách hàng sẵn sàng trả một cái giá cho một cốc cà phê cao gấp đôi thì họ phải đòi hỏi một chất lượng tương xứng. They're not expecting a Chất lượng đẳng cấp, bad tasting cup of coffee. chứ không phải là uống một cái loại cà phê mà kinh dị. Okay, but we go beyond that expectation. Nhưng mà tất nhiên là còn vượt trên cả cái đòi hay là cái kỳ vọng của khách hàng liên quan đến vị của cà phê cao cấp. By making sure that our coffee is freshly roasted every week. Và chúng tôi luôn luôn phải chắc chắn rằng là cái cà phê của mình không những là cao cấp mà lại còn là hàng tuần phải là rang cái lô cà phê mới. Often when you come to our cafe, you can smell the coffee because I'm there roasting it. Và rất thường xuyên các bạn vào các quán cà phê ngày nay thì các bạn thấy là có một cái mùi cà phê bốc lên bởi vì họ liên tục rang cà phê mới. They're also surprised that all of our coffee comes from farms in Vietnam. Và họ cũng rất là ngạc nhiên khi mà chúng tôi mang cái loại cà phê đó chính là từ những nông trại cà phê của Việt Nam. Because we are supporting the local Vietnamese coffee industry. Bởi vì chúng tôi ở đây còn muốn là mang lại cái sự thúc đẩy, cái sự hỗ trợ cho chính những cái doanh nghiệp sản xuất cà phê. The customer's not expecting. They thought, oh, we must have imported this coffee. Và họ không thể nào kỳ vọng rằng là chúng tôi mang cái cà phê cao cấp như vậy đến với họ mà lại hóa ra lại là cà phê tại bản địa. And they say, and we say, no, this is Vietnamese coffee. Chúng tôi nói rằng ở cà phê đây ngon đấy, và khách hàng nói như vậy và chúng tôi nói rằng đây chính là cà phê they Việt say Nam. it tastes so different from the other Vietnamese coffee. Nhưng mà tại sao cà phê Việt Nam mà uống ở đây lại thấy khác vị ở chỗ nước khác nhỉ? So we can surprise our customer, but we can only surprise them if we understand what their basic expectations are. Và tất nhiên chúng ta có thể tạo ra những cái bất ngờ cho khách hàng nếu như chúng ta trước hết phải hiểu được những cái kỳ vọng rất cơ bản của họ đã. So now what I would like you to do is we're going to hand out a worksheet, and I'm going to assign your group. So each table or each row will be one group. Và như vậy tôi sẽ cho một cái phần mà chúng ta sẽ có phần thảo luận và mỗi một bàn sẽ là một nhóm. So this table is going to be one company. Và đây là một bàn này là một công ty này. This table is going to be a tourist agency. Đây là chính là cái doanh nghiệp liên quan đến du lịch. Can join them here. Yeah. Công ty du lịch. So this company is a fitness center, a gym. Đây là một công ty kinh doanh ngành gym. Thế chị Dung lên đây ngồi. This company right here, this group right here, they sell security equipment. Nhóm này thì bán những đồ vật tư an ninh. So that's equipment like cameras and things like that. So security equipment to keep people safe. Okay. And then this group here, they are a beauty spa and salon. Beauty spa và salon. Okay. And so we're going, so you have 4 different companies. Như vậy chúng ta có 4 công ty nhỉ? With
Is that 4 or Có 5? 4 đúng không ạ? Có 4 rồi đúng Yeah, không? 4. Yeah. So 4 different companies, 4 different products and services. Như vậy là 4 công ty Right. với 4 các loại sản phẩm dịch vụ khác nhau đúng không? So your answers are going to be very different from each Vậy other. nên là cái trả lời của các bạn ở trong cái tờ mà tôi sẽ phát cho các bạn sẽ khác nhau đấy. So you can go ahead and start passing those out. Vâng. So you'll get, this has 2 sides. Cái giấy này có 2 mặt. We're going to start with the side that does not have the boxes. The back side has Chúng ta sẽ bắt boxes on đầu it. với cái phần mà không có những cái ô. And in your group, you're going to talk about it, and one person write down some answers that your Trong group nhóm talks chúng ta about. sẽ bàn luận với nhau và một người sẽ giống như thư ký sẽ ghi chép lại những cái ý kiến ở trong nhóm của mình. The first thing is that you're going to ask the question, what is the basic need that we're providing for the customer? Câu hỏi đầu tiên đó là mô tả nhu cầu cơ bản của khách hàng mà bạn có thể đáp ứng bằng sản phẩm hoặc dịch vụ của mình. So the fitness center, I'm not going to answer it, but you're asking the question, why do people come to a fitness center? What's the basic need they Và have? với một cái nơi gọi là trung tâm thể hình, thể dục thẩm mỹ, Okay. phải đặt một câu hỏi là tại sao họ lại đến tập ở tại trung tâm của mình. And then secondly, you're going to think through the question about wants and desires. What do they want when they use my product or they use my Và tiếp theo đó service? chính là họ muốn gì, họ khao khát điều gì khi mà họ đến với công ty của mình, đến phòng gym của mình. When someone goes to the beauty salon, what do they want? Khi một người What đến do với they desire? beauty salon, đến nơi spa làm đẹp đúng không? Thì họ muốn gì? Họ kỳ vọng điều gì? And then I want you to ask the third question, what hỏi do thứ we ba. want the customer to feel when they're using our product or service? Khách hàng muốn cảm thấy thế nào khi sử dụng sản phẩm của chúng ta? And then lastly, what are the expectations that the customer Và has? cuối cùng là kỳ vọng của họ là gì? Any questions about what we're doing? Có ai có thắc mắc liên quan đến việc mà chúng ta sẽ làm không? No? Okay. So I'll give you about 7 or 8 minutes to work Chúng through ta the sẽ có 7 đến questions. 8 phút để cùng nhau làm việc theo nhóm. And then at the end of 7 or 8 minutes, we'll go around and you can select one person from your group. Rồi sau đó mỗi nhóm chọn ra một người trình bày. And you'll answer the questions. You'll have about 30 seconds to answer the questions. Và các bạn sẽ có 30 giây để trả lời cái câu hỏi đó. Okay? So go ahead and break up into your group now Và bây giờ chúng ta and ngồi start working through the worksheet. cùng nhau làm việc và giải quyết cái câu hỏi được And đặt ra. I'll set the timer. Và tôi sẽ đặt cái chuông báo ở đây. Và du lịch, phòng gym, ở kia là các thiết bị an ninh và spa. Và nhóm spa toàn các chị em. She wants to have this group as a Deborah group. Okay. Thiết bị vệ sinh, vâng. Bán bồn cầu, vâng, nhóm bán bồn cầu. Just one person in the group write down. Yeah, one person will take notes. Everybody can take notes if they want, but only one person needs to make sure they take notes. Xin lưu ý ạ, tức là mỗi một người chúng ta có thể, vâng, xin mọi người lưu ý được không ạ? Dạ vâng, xin sự chú ý một chút thôi ạ. Anh chị em ơi. Dạ vâng, xin sự chú ý một chút thôi. Thầy giáo hướng dẫn là chúng ta mỗi người vẫn có thể tự viết cái ý kiến riêng của mình liên quan đến cái câu trả lời này. Tuy nhiên thì một người thư ký sẽ viết một ý kiến chung của cả nhóm để gọi là tổng hợp đấy ạ. Còn tất nhiên là mỗi người có thể có câu trả lời riêng và chúng ta có thể trả lời riêng. Còn một người tổng hợp, sau đó thì sẽ có một người lên trình bày. Rồi, cảm ơn anh chị em. Okay. All right. So here's what we're going to do. We're going to go around to each group. Và bây giờ chúng ta sẽ đi sang những nhóm bên cạnh. And you don't need to tell me everything you wrote down. Bạn không cần phải nói cho tôi biết tất cả những gì bạn đã viết xuống. We'll start with the first question, and then each group just share one idea from the first question, and then we'll move on to the second question, Và and then the sẽ third lần lượt question. từng nhóm một. Mỗi một nhóm sẽ chỉ có 1 phút để trình bày. One minute. No, each question they can answer in like 20 seconds. Tức là chúng ta chỉ trả lời cái câu hỏi mà thực sự mang tính chất cốt lõi nhất trong cái câu trả lời. Very short answer. Rất Okay. là ngắn, là chỉ khoảng 20 giây thôi nên chúng ta đừng trình bày nhiều. So let's start with our tourist agency. What is the basic need that they are providing? Travel. Và chúng ta sẽ bắt đầu với nhóm đầu tiên là nhóm du lịch, công ty Travel hành trình. agency. What's the basic Việt need? Travel hay là Sài Gòn Tourist Day. Câu hỏi số 1. Eat, play and sleep and relax.
Okay, so relax, eat, play, sleep, relax. Okay, good. Ăn, ngủ và giải lao, đúng không ạ? Rồi chơi ngủ nghỉ. All right, our fitness center. What is the basic need you're providing for the Nhu cầu căn customer? bản của một cái phòng gym là gì ạ? Oh no, you're doing Deborah. À, Deborah, For Deborah, that's right. We switched. Rồi. Nhu cầu căn bản là gì ạ? Sảng khoái. Cung cấp đa dạng mẫu mã sản phẩm ấy. Many options of designs for the customer. Okay, many options they have. Tất nhiên đấy là câu trả lời các bạn. All right, the security company. Vâng, công ty về dịch vụ thiết bị an ninh ạ. Thiết bị an ninh. Safe, control. Okay, safe, control. Okay, they don't want people stealing their things, right? Có các bạn để họ sẽ an tâm là không ai ăn trộm ăn cắp gì của họ, đúng không? Yeah. And the Spa. beauty spa. Wow. Can be treated becoming more beautiful. Okay, they're going there to become more beautiful and to relax. Yes, basic need. Okay, before they go, they're ugly, and when they leave, they're beautiful. Right? Vào là xấu mà ra là đẹp. Vâng, cơ bản nó là như vậy. Right? Okay. Now let's move on to the wants and desires. So Bây giờ sang cái for nhu cầu thứ hai. the travel agency, what are some of the wants and the desires? Vâng, other than eat, food, sleep, and ngoài ăn chơi ngủ relax? nghỉ thì cái muốn và cái khao khát của khách hàng đối với một cái công ty du lịch là gì ạ? Discover the new land and yes. experience stories. Adventure, discovery, have some stories to tell. Yes. Để về có Very chuyện good. để kể. Very good. Excellent. For Deborah, Vâng, với Deborah thì khách hàng what are some muốn of the và khao khát desires gì? and the wants that the Muốn và customer khao khát gì comes? ở Deborah? Với Deborah thì về khi vệ sinh ạ, thì khách hàng đang mong muốn là ngoài trải nghiệm sản phẩm Clara có thể cung cấp thêm cho khách hàng các dịch vụ khác liên quan đến chất lượng xây dựng hàng. Extra service like finishing Mm-hmm. the bathroom. Okay. Good. And for our security company, Với thiết bị an ninh. mm-hmm. Yes. They're expecting something powerful for protection. Yes, very good. Okay. And the beauty spa, what are some of the desires that they want? Beautiful place, Mm-hmm. space, Mm-hmm. and safety, service, Okay. quality, relaxing. Right, right. Very good. So maybe one of their desires also is that they will not just be beautiful, but they'll look like a movie star, right? Không chỉ là đẹp mà phải đẹp như là minh tinh điện ảnh, đúng không? Thế đẹp một cái. All right, now let's think about emotions. What does our company want our customer to feel? Okay, so Bạn muốn công ty của bạn mang lại cái cảm what's- xúc gì cho khách hàng khi trải nghiệm dịch vụ? what's one or two emotions that you want to feel if you're a tourist agency? Nếu bạn là doanh nghiệp về du lịch, dịch vụ du lịch. Khách hàng cảm thấy được cảm xúc là cảm xúc thấy vui vẻ. Happy and satisfied. Happy and satisfied. Yes, yes, definitely. You don't want people using your travel service and then they feel depressed, right? Bạn chắc chắn là không muốn là họ sử dụng cái dịch vụ về du lịch của các bạn sau đó là cảm thấy rất là căng thẳng và bị mệt mỏi, đúng không ạ? Right? You want them to be happy, like this was wonderful. I'm so happy I took this Ôi, vacation. cái công ty du lịch này làm cho tôi có một cái chuyến đi thực sự là tuyệt vời, rất là hạnh phúc vui vẻ. And Deborah, Deborah, Dạng cảm xúc mà Clara muốn mong muốn khách hàng cảm thấy là sự hài lòng. satisfied, trust, Và khi chọn Clara thì đó là sự lựa chọn đúng đắn. the right choice. okay, yeah, and I think also for Deborah, you want them to feel like they're at the spa at their house, right? Và với Deborah là phải tạo ra một cảm xúc là ở nhà dùng Clara mà phải như là đang ở spa. Like I don't have to go to the spa now. I have a spa Cần gì phải in ra my cái công ty bathroom, spa kia nữa, trong right? khi Clara đã giải quyết được cái vấn đề này rồi. Right. So Vào you xấu want ra đẹp, đúng không? they can feel
like their bathroom is a spa. Và phải làm cho cái phòng tắm của khách hàng Clara là phải cảm nhận như là vào một cái spa vậy. Security, what do you want your customer to feel? Với một cái công ty về thiết bị an ninh ạ, muốn khách hàng cảm thấy thế nào? Yes, strengthful, peace, and safety. Bình an và an tâm, đúng không? Right? You want your customer when they go to bed at night, they're not worried. Is somebody going to break in my house? Right? Đêm đi ngủ không You want phải them- lo lắng là không biết là trong lúc mình ngủ có thằng trộm nào nó vào nhà mình không. And our spa. Spa thì sao ạ? To be listened, understood, and friendly. Okay. Yes, very good. And lastly, expectations. Rồi kỳ vọng. Just give me, because of the sake of time, one expectation the customer comes to your company with. Chỉ là một thôi nhé, một cái kỳ vọng thôi. So the travel agency, what's one expectation? Một kỳ vọng khi mà họ đến với một doanh nghiệp du lịch. 5 star. Okay, they come with the expectation of 5-star service. Dịch vụ 5 sao, Okay. giá 2 sao. Deborah? Tôi thêm vào câu đấy nữa. Okay. Đẳng cấp. Like they have their own class then. Oh, okay, yeah. Premium quality, Yeah. highest product quality, yes. Yeah. Okay. Security company. Đó, công ty về an ninh ạ. Kỳ vọng. Good quality also. Yeah, they don't want their equipment to break, right? They expect when it's installed, it's going to work properly. Tức là đúng rồi. Yeah. Có rất là yeah. nhiều, bạn ấy nói rằng có rất là nhiều mà khó chọn đến một cái. Okay, and lastly, we have our Kỳ vọng là spa. gì? Trust. Okay, they want to feel like this is a trustworthy place. Okay. Yes, Vào đấy very phải good. tin tưởng. Okay, so let's move on now. Chúng ta đi tiếp. After we've done our look at the 4 different areas of a customer experience, I want to now think about engaging all of the customer's senses. Tôi đã nói về 4 cái yếu tố tạo nên một cái set đó, nó tạo nên một trải nghiệm khách hàng. Thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang đó là đánh vào 5 giác quan trong dịch vụ của chúng ta. So we'll briefly talk about, and if we have time, I don't know if we'll have time for the activity or not. We'll see. Không biết là chúng ta sẽ có thời gian hay không cho cái việc thảo luận tiếp. But we want to talk about the visual and what the customer sees. Và chúng ta sẽ nói về những thứ mà khách hàng có thể thấy được, sờ được, We cảm want nhận to được, think about what the customer smells. ngửi được. We want to think about what kind of flavors can the Trải customer nghiệm taste. của khách hàng nếm được. And I'll give you a hint, flavor isn't just for food business. Và cái trải nghiệm liên quan đến nếm cái dịch vụ ấy, nó không chỉ là liên quan đến những doanh nghiệp kinh doanh ngành đồ ăn thực phẩm đâu nhé. Okay. Hearing. Nghe được. And then lastly, touch. What Và does cuối the cùng là customer sờ được. feel with their hand? Và 5 giác quan của con người. Okay, so let's take a look at each of these. Again, we'll use my company, Simple Coffee, as an example. Và tôi sẽ lại sử dụng doanh nghiệp của tôi như là một ví dụ để minh họa cho các bạn về cái thứ nhất, đó là nhìn. So when the customer comes in, part of their experience with your product or your service is a visual experience. Và một điều khi khách hàng bước vào doanh nghiệp các bạn, điều đầu tiên họ thấy đó chính là nhìn thấy. So we need to think about everything the customer sees. Và chúng ta luôn luôn phải suy nghĩ về việc là khách hàng thấy gì tại doanh nghiệp của chúng ta. So for example, what does your staff look like? How are they dressed? Nhân viên ăn mặc như thế nào? When you come to our shop, Khi các bạn đến với cái cửa hàng cà phê của chúng tôi, our customers have a dress code. thì the staff or customer, The staff has a dress code. thì nhân viên phải mặc theo cùng một cái kiểu dress Okay. code. They wear all black and white because that's our company colors. Tức là, và màu sắc của thương hiệu chúng tôi là trắng và đen, vì thế nên là nhân viên sẽ mặc hai cái màu trên trang phục đồng phục của họ là trắng đen. Okay. So think about that. Does your staff look like they're working for your company? Bạn phải đặt một câu hỏi, đó là trông cái nhân viên này có giống như là nhân viên đang làm việc cho công ty của bạn hay không? Okay. Does your staff, is their personal appearance clean? Or do they come with messy hair and Nhân unbuttoned viên shirt? đến trông có sạch sẽ hay không, hay là đầu tóc thì bù xù, nhìn thì đã thấy không ưa rồi.
The other thing is staff body language. Rồi cái ngôn ngữ cơ thể của nhân viên là gì? How many of you have gone to a cafe or a restaurant? Bạn đã bao nhiêu người đến với quán cà phê và nhà hàng? And the waitress comes up Và sau đó có một cái cô bồi bàn ra. and she goes, "What do you want?" Anh có gì nhỉ? Ôi giời ơi. Ôi trời ơi. Nhanh cái nào. Right? Đúng không? You've had that experience, right? Đó là một cái trải nghiệm vô cùng That's tồi the tệ. body language, right? Và cái ngôn ngữ cơ thể đứng. That's different than you're at the cafe and somebody says, "Hi, how Mà are you?" khi bước vào một cái quán cà phê khác, nhân viên xin chào. Here's the menu. Vâng, gửi anh menu ạ. Are you ready to order or would you like a few minutes? Anh muốn là order đồ uống hay là anh muốn chờ một lúc rồi anh sẽ Very order. different body language. So Tức là cái ngôn ngữ cơ thể họ tích cực, rất là tích cực. so we have to think and train our staff about the body language Và chúng ta when cần phải they're huấn luyện dealing nhân with viên the của chúng ta customer. cách đi đứng và cái ngôn ngữ cơ thể thật là đúng đắn. Think about the lights in your company. Ánh sáng trong công ty của các bạn. Okay, so here in an office and a classroom, you want nice white bright lights so people can see. Và ở trong một cái văn phòng làm việc, một cái phòng họp như thế này thì các bạn muốn một cái ánh sáng trắng để các bạn có thể vừa học vừa làm việc. At our cafe, we've chosen to not use white lights but to use yellow lights Và trong quán cà phê thì chúng tôi lựa chọn là không sử dụng ánh sáng trắng mà sử dụng ánh sáng vàng. because it's softer and it makes people feel more relaxed. Bởi vì là cái ánh sáng vàng nó làm cho mọi người cảm thấy là được mềm mại, thoải mái và thư giãn hơn. Maybe in the office, you don't want your staff to feel relaxed because they'll go to sleep. Bởi vì tại sao mà văn phòng không muốn là nhân viên được thư thái khi mà vào văn phòng, bởi vì thư thái quá là ngủ mất. Khỏi phải làm. Right? So we have to think about what kind of lighting do we want? A lot of light, a little bit of light. Chúng ta cũng phải suy nghĩ là chúng ta muốn có nhiều ánh sáng trong cái nơi đó của chúng ta hay là ít ánh sáng thôi. Think about the design, the floor plan Rồi of thiết your kế, business. tất cả những cái thiết kế. Is it a floor plan that is good for the customer or is it good for you? Bạn cần phải suy nghĩ xem là cái sàn nhà nó là ích lợi cho khách hàng hay ích lợi cho bạn. I've been into two different types of markets in Hanoi. Tôi đã bước vào trong hai cái chợ khác nhau ở tại Hà Nội này. I've been into markets where they have tried to make it comfortable for the customer to find things and to move around. Họ tạo ra một cái không gian mà dễ dàng và thuận tiện cho khách hàng để mà đi lại. And I've been into markets where you have to walk like this to get to one product to the other. Và một số cái siêu thị hay là một số những cái chợ đã làm cho cái không gian đi lại mua sắm khách hàng cảm giác rất Because chật the chội. floor plan of the market is not designed for the customer, it's designed for the business owner. Vậy như vậy thì chúng ta cần phải đặt câu hỏi là cái lợi ích thiết kế đó là dành cho khách hàng hay là dành cho cái người chủ đó dễ kiểm soát cái mặt hàng của họ hơn. Okay, yeah. So then, more than just the customer floor plan, but also the design. What kind of branding? What kind of colors are you using? Và tiếp theo đó chính là những cái trang trí cho không gian dành cho khách hàng. The first time I walked into the new offices at Deborah, I was like, "Wow, this looks amazing." Lần đầu tiên khi tôi bước vào trong văn phòng của công ty Deborah thì tôi thật là tuyệt vời. I saw the Deborah branding and the Deborah colors everywhere, and it all fit together. Tôi nhìn thấy một cái sự tổng hòa, một cái sự thống nhất trong cả thiết kế lẫn nhận diện thương hiệu của Deborah ở khắp nơi trong cái văn phòng này. Another thing your customer will see very quickly is your space clean or is it dirty? Và tiếp theo là khách hàng khi bước vào đây sẽ rất dễ nhận diện là chỗ này thật là sạch sẽ hay là chỗ này bẩn. Now this is just an example list, but there are hundreds of things that you can think about the customer when they see your product or they see your service or they see your space. Và như vậy đây chính là hàng trăm những cái câu hỏi mà bạn sẽ đặt ra là nếu là khách hàng bước vào cái nơi mình làm việc này, cái nơi mình cung cấp dịch vụ và sản phẩm này thì họ cảm thấy là chỗ này như thế nào. And all of those things that they see affect the experience of the customer. Và tất cả những gì họ thấy ở cái chỗ mà chúng ta bán cái hàng và dịch vụ đó, đó chính là cái trải nghiệm mà họ sẽ mang theo. So if I want my customer to feel relaxed and calm, I'm not going to use white lights. Nếu tôi muốn cho khách hàng của tôi cảm thấy thật là nhẹ nhàng, thư thái vào trong cái nơi mà tôi cung cấp dịch vụ đó thì tôi sẽ không sử dụng ánh sáng trắng. Okay? So all of those things, they go into creating that experience. Bởi vì tất cả những cái đó nó sẽ tạo nên một cái trải nghiệm đối với khách hàng. The next thing we have to think about is what does the customer hear when they Tiếp theo, interact đó là khách with hàng our company? nghe thấy gì khi bước vào trong không gian mua sắm của chúng ta? Some basic things that we need to think about are what are the sounds that are internal inside of the business? Âm thanh ở trong cái nơi mà họ đang trải nghiệm dịch vụ của chúng ta là như thế nào? For example, do we have music? What kind of music does the customer Chúng hear? ta bật nhạc như nhạc gì? Nhạc vàng hay là nhạc đỏ?
Okay, when the staff are working, they're making sounds. Hay là nhân Right? viên làm việc tạo ra âm thanh gì? Are they making sounds that are distracting to the customers? Họ tạo ra một cái âm thanh mà gây khó chịu và làm cho khách hàng bị phân tâm. Is it possible for the staff to work more quietly so that the customer can have a better Liệu experience? có cách nào để mà nhân viên làm việc một cách nhẹ nhàng và tế nhị hơn để khách hàng sẽ có một cái trải nghiệm Think tốt hơn? about the sound that comes from some of the equipment that you use. Rồi ví dụ như là trong văn phòng hay là trong cái nơi quán cà phê chẳng hạn thì sẽ tạo ra cái không gian, tạo ra cái tiếng ồn của cái máy. Some of the sounds you'd probably don't want your customers to listen to that all the time. Một số những cái âm thanh mà bạn sẽ không muốn khách hàng luôn luôn phải chịu đựng cái âm thanh đó. But some of the sounds add to the customer experience. Nhưng một số cái âm thanh trong cái trang thiết bị làm việc của chúng ta nó lại tạo ra một cái trải nghiệm cho khách hàng. Like at our cafe, we have an espresso machine. Ví dụ như là trong quán cà phê thì chúng tôi có cái máy pha cà phê espresso. And when you turn the steam on the espresso machine, it goes tss, tss. Và khi mà bạn vặn cái vòi xịt nóng của cái espresso machine đó thì nó sẽ tạo ra tiếng But the customer doesn't think about it, but that sound makes them feel like, oh wow, this is like Italian coffee, you know? và rõ ràng cái tiếng mà xịt của cái máy pha cà phê đó người ta tạo ra cảm giác khách hàng cảm thấy cà phê kiểu Ý đấy. Like the music Cappuccino that we right? play in our cafe, we like to have music, but we want the music to be soft and quiet so people can have a conversation. Và tất nhiên khách hàng khi bước vào trong một quán cà phê chẳng hạn thì sẽ muốn là trong quán phải có nhạc nhưng mà nhạc vừa phải thôi và nhẹ nhàng để còn có thể trò chuyện bạn bè được. But if my business is a dance club, I don't want the music to be soft and quiet. Và nếu như mà kinh doanh quán bar thì chắc chắn là không thể nào là nhạc nhẹ nhàng được. Nobody goes to a dance club for soft, quiet music. Không ai đến một cái sàn nhảy mà lại với cái nhạc nhẹ nhàng. Okay, so you have to think about that with your business. What do you have music? If you have music, what type of music? Như vậy bạn cũng cần phải suy nghĩ rằng là cái doanh nghiệp của mình có cần nhạc hay không, và nhạc thì là nhạc gì nó phù hợp. Now there's lots of other types of sounds that are inside the company. Và tất nhiên là còn có rất là nhiều những thứ âm thanh xảy ra ở trong công ty của chúng ta. But there's also sounds outside. Rồi bây giờ còn liên quan đến cái âm thanh ở bên ngoài. And we have to think about that with our customer as well. Và chúng ta cũng cần phải suy nghĩ là âm thanh bên ngoài nó tác động như thế nào đến cái tai của khách hàng. And are there things that we can do to help maybe reduce some of the sound from outside? Ví dụ như là làm cách nào để chúng ta làm giảm bớt tiếng ồn từ bên ngoài. So maybe you have a lot of traffic or some construction that's going on nearby. Ví dụ như là bên ngoài đang có một công trường thi công hay là xe đi lại rất ồn ào. My customers, they will not feel relaxing if they hear meep, meep, meep and Và right? tất nhiên là khách hàng mà uống cà phê thì không muốn nghe tiếng khoan, cái tiếng pip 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 người Việt Nam bấm còi đúng không ạ? So we've made sure that we have windows that help to block some of the sound so it does Và như not vậy come thì into chúng ta the cần phải thiết cafe. kế cái không gian cửa sổ, cửa kính như thế nào đó để mà ngăn những tiếng ồn đó bước vào trong phòng. We've also put a lot of thought into the location of our cafe. We tried to pick a street that was quiet. Và kể cả cái việc lựa chọn cái địa điểm để kinh doanh quán cà phê nó có phù hợp hay không ở tại một cái đường phố mà nó tương đối là vắng vẻ một chút đi. So that's another thing you can think about is what are the sounds that are going on outside and how can you change some of those sounds for your customer experience. Và tóm lại là bạn phải suy nghĩ rằng là những cái âm thanh ở bên ngoài đó nó sẽ, những cái tạp âm đó nó tác động như thế nào đến trải nghiệm khách hàng của các bạn. Also using our voices with the customer. Kể cả là trong cái giọng điệu nói của nhân viên đối với khách hàng. It's not just the words that we use, but it's how we use our voice with Không our chỉ là chúng customer. ta nói cái từ gì mà cái ngữ điệu, cái âm điệu chúng ta nói, cái độ cao của cái giọng chúng ta nói nó cũng sẽ ảnh hưởng đến khách hàng. How many of you have gone to, for example, a cafe and the waitress says, would you like? Các bạn đã bao giờ đến một cái quán cà phê mà nhân viên nói lý nha lý nhí không ạ? And you said, what? Cái gì? And then Chẳng nghe gì cả. and she says again, Em chào anh, em vâng cái menu cho anh. and you say, what? Cái gì em vừa nói gì nhá, anh chẳng nghe gì cả. Right? And then you've also had the experience where someone comes in and they say, hi, what do you want? Ăn gì, uống gì. Right? So we have to think about the volume of our voice and train our staff to use a volume that's comfortable and clear for our customer. Chúng ta cần phải huấn luyện cho nhân viên của mình có một giọng nói vừa đủ nghe và rõ ràng để khách hàng có thể nghe được. And also the tone of our voice needs to be friendly. Và cái giọng của chúng ta nói nó phải thân thiện. Okay, so that's all with sound. Also, we have to think about the sound. Some of you have products that make a sound. Một số những sản phẩm của bạn có thể nó tạo ra tiếng ồn. So Apple has a laptop and a phone, and these phones, sounds come out of them.
Và Apple thì có cả cái laptop và cái điện thoại và nó có cái tiếng ra từ cái And đồ Apple đó. spends millions of dollars to make sure the quality of the sound out of their product is the best possible quality. Và công ty Apple đã phải bỏ ra hàng triệu đô để nghiên cứu làm sao mà cái sản phẩm của mình đưa ra được cái chất lượng âm thanh tuyệt hảo nhất. So, for example, with a water faucet, you can have a water faucet that when you turn it on, it goes. Ví dụ như là cái vòi sen phụt ấy, nó tạo ra cái âm thanh như thế nào? Or Nó you có can- gây khó chịu không? Hay gây sợ hãi không? Or you can have a water faucet when you turn it on, it sounds like a gentle flowing river. Hay là cái Right. vòi phun một lúc nó phun ra nó tạo ra một cái âm thanh mà nó nhẹ nhàng, dễ chịu. Those are all sounds your customer is going to hear. Và tất cả những cái âm thanh đó là cái âm thanh mà khách hàng sẽ nghe. And it's going to make them feel a certain way about your product. Và chắc chắn là khi người ta nghe thì cái âm thanh từ sản phẩm của các bạn, người ta sẽ cảm được về cái sản phẩm đó là như thế nào. The next thing is that your customer has a nose. Và rõ ràng khách hàng của bạn bước vào đều mang theo mũi. At least all of my customers, they all have noses. Ít nhất là khách hàng của tôi thì có mũi, không biết các bạn thì thế nào. And what you have to think about is when your customer comes into your business, Khi mà khách hàng bước vào trong doanh nghiệp của các bạn, does your business smell like your business? thì bạn cần phải đặt ra câu hỏi đó là khách hàng bước vào doanh nghiệp của bạn thì cái doanh nghiệp của bạn nó có mùi đặc trưng hay không? Mùi Okay, của mình so hay for không? example, Tức là when ví dụ- someone walks into a cafe, they should smell coffee. Rõ ràng một khách hàng bước vào quán cà phê thì phải ngửi thấy mùi cà phê. They should smell fresh baked goods. Phải nghe thấy những cái đồ mà được nướng rất là thơm ngon, đúng không ạ? They should not smell the bathroom. Chứ không phải là vào trong quán cà phê ngửi thấy mùi Clara. Okay? No, that's not what I said. Just try to- Tôi vừa trêu chị Ngọc Anh một chút Yeah. thôi để cho nó When căng you thẳng walk quá. into a bookstore, it should smell like paper and ink, Khi right? bạn bước vào trong một quán hiệu sách chẳng hạn, đúng không? Thì bạn phải ngửi thấy mùi của giấy và mực. When you walk into a flower shop, it should smell like fresh flowers. Khi bạn bước vào một quán cửa hàng bán hoa thì bạn phải ngửi thấy mùi hoa tươi. When you walk into the beauty spa, there should be these lovely essential oil smells. Khi bước vào Right? một cái spa thì phải có một cái mùi tinh dầu thật là thơm và thư thái. So you have to think, my business, what should my business smell like? Thì tôi phải suy nghĩ rằng là cái doanh nghiệp của mình nó mùi như thế nào And how can I create those smells? và làm thế nào để tạo ra cái mùi đó. Most of the time, the customer will not notice it in their mind, Thực ra thì hầu hết những khách hàng người ta cũng không để ý ngay ở trong tâm trí của họ đâu. but they will notice it with their emotions. Nhưng mà họ sẽ để ý được cái cảm xúc của họ khi họ trải nghiệm cái mùi. They walk into a cafe Bước vào quán cà phê and it smells like a toilet. mà lại ngửi mùi như mùi toilet They're not going to feel very peaceful thì vào đấy làm sao mà cảm thấy bình an and relaxed, right? thư thái như là toilet, uống cà phê thư thái như toilet. Right. Okay, so then we also have to think about the internal smells and the external smells as well. Bạn cần phải suy nghĩ về cả mùi bên trong và mùi bên ngoài. Are there things inside of our building that are creating smells that we don't want our customers to smell, either through the air conditioner or maybe somebody's lunch that they brought in with durian inside? Và đấy, đó là khách hàng bước vào thì họ sẽ thấy cái mùi gì từ thậm chí cái điều hòa của chúng ta hay là nhân viên mang đồ ăn và mùi khắp phòng. Okay, and then maybe there's outside smells. Maybe outside, for some reason, there's a very horrible smell outside. Is there a way that we can keep that outside of the company? Hay là ví dụ như bên ngoài đang có một cái mùi rất kinh khủng từ bên ngoài bốc vào thì làm thế nào để chúng ta ngăn chặn cái mùi đó bước vào trong. All right, and then we have feel. Rồi, cảm nhận. Okay, not like your emotions, but Cái what này you feel cảm with nhận your này hand. nó cảm giác này nó không phải là cảm giác liên quan đến cảm xúc nhé. Okay, so when we talk about feel, we're talking about the weight of something, how heavy it is, how heavy it Đây feels. là cảm giác, là cái xúc giác mà chúng ta sờ nắm. We're talking about the form or the shape. Và Okay. cái xúc giác mà họ được trải nghiệm. The texture, is it smooth? Is Sờ vào cái cốc là cảm giác nó mượt cái tay. right? We're also talking about the temperature. Hay là nhiệt độ phòng. When someone grabs a hot cup of coffee, it should be warm. Khi mà người ta order cà phê nóng cầm vào thì nó phải ấm. But it shouldn't be so hot it burns their fingers, Nhưng mà cũng đừng nóng quá, theo cầm vào lại bị bỏng tay. right? When someone orders a cold drink, it should feel cold. Khi mà ai đó gọi đồ uống lạnh thì nó phải có cảm giác lạnh. Okay? So those are the things that you need to think about with your company. How does the product
feel in the hand of your customer? Và bạn phải đặt ra câu hỏi là cái sản phẩm của mình, khách hàng sờ mó, cảm nhận nó thì thấy như thế nào? There's been oftentimes when you pick up a product and it feels expensive, right? Bạn cầm một cái sản phẩm lên thì bạn thấy ồ cái sản phẩm đắt tiền. And then you've also picked up another product where it feels cheap, Và có một số sản phẩm bạn cầm lên bạn thấy đúng là đồ rẻ tiền, right? đúng không nhỉ? Okay. So you have to think about that with your product. Do you want your customer to pick up your product and it feels like luxury or it feels expensive? Và bạn cũng phải tạo ra một cái cảm giác cho khách hàng, khi mà khách hàng chạm vào sản phẩm của bạn họ cảm thấy đúng là sản phẩm xịn, đồ xịn. And then also, how do they feel when they sit down on the furniture in your business? Rồi ví dụ như họ ngồi vào trong cái đồ nội thất ở bên trong cái văn phòng hay là tại cái doanh nghiệp của bạn. Are your chairs comfortable? Ghế của bạn có thoải mái không? Okay. Those are all of the types of things that the customers will feel with their Đó là body. tất cả những cái gì mà khách hàng người ta sẽ trải nghiệm bằng cả cái thân thể của họ. And is this last? Yeah, I think this is last. Yep. So lastly is taste. Và cuối cùng đó chính là nếm. Now it's easy as a cafe to think about flavors. Rõ ràng khi mà bước vào một quán cà phê thì chúng ta dễ nghĩ đến cái việc là vị của cà phê hay là vị của đồ uống. But even if you don't, or you're not in the food and beverage industry, you can bring flavor into your business. Kể cả bạn không ở trong cái ngành công nghiệp ăn uống thì cũng rất dễ để cho khách hàng có thể trải được cái vị ở trong doanh nghiệp của bạn. For example, if you have a space where the customer needs to wait for a service or wait for something, Ví dụ như là khách hàng đang chờ để vào một cái phòng để gặp gỡ một cái người làm việc với họ. could you bring some refreshments in there, some flavors for the customer to drink and maybe some Trong cái lúc mà phòng snacks chờ to của eat? khách hàng đó thì bạn có mang đến những cái trải nghiệm vị giác cho khách hàng hay không, như là đồ uống hay đồ ăn gì cho khách hàng trong lúc chờ đợi không? Okay, so those kind of things will help the customer, instead of just waiting there and feeling bored or stressed, maybe they can have a nice relaxing cup of tea while they're waiting. Và thay vì một cái cảm giác là chờ đợi vừa lâu vừa khó chịu vừa mệt mỏi vừa căng thẳng, thì hãy để cho khách hàng được trải nghiệm một cốc trà thật là ấm, thật là nhẹ nhàng, thư thái. And try to think about what would be some foods that would go well with my business, either foods or drinks that would go well with my business. Và đồ uống nào, đồ ăn nào thì phù hợp với cái doanh nghiệp và cái mặt hàng kinh doanh của tôi. So for example, when you go to a sports stadium, fast food would be something to add to the business. Rõ ràng là khi mà bạn đến một cái sân vận động hay là đấu trường thì các bạn sẽ thấy là đồ ăn nhanh và những cái đồ uống có ga thì rất là phù hợp, đúng không? When you go to the movie theater, you want to have popcorn and Khi soda. mà bước vào trong rạp chiếu phim thì đương nhiên là thích ăn ngô bơ rồi. The movie theater, it's not a food company, but they sell some food because they know it will make the experience better for the customer. Và rõ ràng là cái doanh nghiệp mà kinh doanh ngành chiếu phim ấy thì họ không phải là doanh nghiệp về đồ ăn đồ uống, nhưng mà họ bán một cái sản phẩm đi kèm rất là phù hợp với cái concept của họ. Some bookstores will also have a small cafe where people can order coffee and read books. Rồi ví dụ như là một số những cái cửa hiệu sách thì họ có một chỗ để mà khách hàng có thể mua một cốc cà phê nhỏ, ngồi một chỗ để đọc sách. So you have to think about not just should I serve food or drinks or not serve food or drinks, but if I do, what would be a good fit for my company? Vấn đề không phải là chúng ta đặt ra câu hỏi là có nên có đồ ăn uống trong cái doanh nghiệp của chúng ta hay không, mà chúng ta phải đặt ra câu hỏi là chúng ta sẽ mang loại đồ ăn đồ uống nào phù hợp cho cái mặt hàng kinh doanh của chúng ta. You can also create, now this is an interesting thing, you can create flavors in your mouth Bạn có thể tạo ra with certain aromas in your nose. bạn có thể tạo ra một cái vị phù hợp cho khách hàng kết hợp với cái mùi thơm ở trong cái phòng đó. How many of you have walked into a place where you smell fresh baked bread? Các bạn đã bao giờ bước vào một nơi và bạn ngửi thấy mùi bánh nướng thơm lừng không? You smell it, but then you can also, you haven't eaten it, but you can taste it a little bit in your mouth. Chưa ăn mà đã ngửi ra như là mình đang được ăn một cái bánh bơ vậy, đúng không? Right? And so are there some kind of aromas we can incorporate that can also, in a sense, create a fake flavor in the person's mouth? Hay là có một cái mùi thơm nào đó mà khiến cho họ cảm giác như là đầy vị trong cái trải nghiệm của họ. So those are some of the examples there. So those are our five senses, and how can we use those to create a better experience for our Và customer? đây chính là cái 5 giác quan mà chúng ta cần hướng đến để giúp cho khách hàng có một trải nghiệm dịch vụ thật là tuyệt vời. So do we don't have time for the we finish now. Yeah. Okay, so we'll do the activity. Okay. So then what we'll do then, we'll give you another 5 minutes. Chúng ta có thêm 5 phút ạ. Same groups, same company. Vẫn là công ty đó, vẫn là cái nhóm đó.
Okay, and turn your paper over, and it has listed the 5 senses. Và chúng ta có 5 cái giác quan ở mặt sau của cái tờ mà chúng ta vừa mới viết đấy. One column has negative senses, Và một cái cột thì đó là cột về trải nghiệm tiêu cực. and so you're going to list some things that you don't want your customer to see, to hear, to smell. Và cái trải nghiệm tiêu cực về cái giác quan đó chính là cái điều mà bạn không muốn khách hàng ngửi thấy nhất, nghe thấy nhất, nhìn thấy nhất. And then on the other side, think of positive Còn sensory cái experience. cột bên cạnh đó chính là cột trải nghiệm tích cực. What do you want your customer to see, to hear, to smell, to Bạn taste, muốn to khách touch? hàng nhìn thấy gì, nghe thấy gì, nếm gì. Okay, so I'll set the timer for 5 minutes, 5 phút đấy. and then we'll have each group just share very briefly, 30 seconds Và each. mỗi một nhóm sẽ chia sẻ rất là nhanh thôi, 30 giây thôi. Okay, let's come back together now. Chúng ta hãy quay trở lại ạ. And I know maybe you didn't get through the whole list. Có thể là bạn đã không trả lời được hết tất cả những cái ô trống đó. So we won't have each group share everything. Nên là không phải là một nhóm sẽ chia sẻ tất cả mọi thứ mà họ viết. What I'd like you to do is just pick 2 senses, either smell and taste, Bạn sẽ chọn lấy 2 cái giác quan, or feel ví and dụ như là cảm nhận hay là xúc and giác. smell. Rồi So- hay là bạn chọn ví dụ nhìn, nghe. So just pick 2 senses and then tell me 2 positive things you want your customer to sense. 2 positive things for each. Just 2 positive things for each. So Và chúng ta sẽ chọn ra 2 giác quan ạ. Và mỗi giác quan thì chúng ta sẽ chọn ra 2 cái tích cực. for example, tell me 2 things you want your customers to see with their eyes, Ví dụ như là bạn muốn khách hàng nhìn thấy điều tích cực gì thì 2 điều thôi. or 2 things that you want your customers to taste. Hay là 2 điều Two khách hàng flavors. nếm là gì. Okay, so let's start with our travel agency. Và công ty du lịch. What are 2 senses, and then for each of those Chọn things? hai giác quan thôi và bạn muốn 2 cái điều tích cực là gì? Cho mỗi một giác quan. Thị giác đúng không? The visual. Mm-hmm. Mm-hmm. Nice design. Mm-hmm. Nice Neat. design. Mm-hmm. And clean. Okay. Mm-hmm. Có đồng phục. Đây là 2 cái nhìn. Rồi. Okay. Còn nữa. And another Yeah, let's sense. just stay with one. I Vâng, think thôi rồi. just Một- for the một sake thôi of time. một thôi cũng được cho So, nhanh. all right. So the Deborah group, Nhóm Deborah. one sense and 2 things that you want them. Một cái giác quan mà khách hàng bước vào thì bạn muốn là 2 điều tích cực gì? Thị giác ạ. Sản phẩm, the products very clean. Mm-hmm. And try to place, organize the products with the good care. Okay. So an attractive-looking showroom. Yeah. Mm-hmm. Thôi chỉ cần một giác quan thôi. Yeah, we're just going to do one for Cho nhanh. time's sake. Yeah. So yeah. Vâng, All right. nhóm thiết bị an ninh. So the security group give us 1 sense and 2 things. Một giác quan mà 2 điều tích cực. Tức là về nhìn đúng không? The sight. Sight, Nice okay. design and light. Okay, the lighting. Okay, you want a certain type of lighting. Okay. Tiếp theo. Sight. Tích cực, 2 cái tích cực. Beautiful Mm-hmm. and artistic. And artistic. Okay, very good. Okay, well, this is the end of the content for this workshop. Vâng, đây tất cả toàn bộ nội dung cho cái chương trình huấn luyện của chúng ta là như vậy. This is the free version. Và đây là phiên bản miễn phí. We bản have miễn the phí. paid version as well that has much more content about customer Và tất service. nhiên là nếu bạn muốn học cái bản trả phí thì tất nhiên nội dung sẽ nhiều hơn. And some of the other things that we'll talk about, we talk about creating a customer profile. Và tiếp theo đó là chúng ta cũng muốn là cái phần mà full workshop thì nó sẽ có là cái hồ sơ khách hàng này. So customer profile is understanding who your customer is. Ví dụ như bạn cần phải hiểu cái khách hàng của bạn là ai. We help you to develop a customer service metaphor. Metaphor, you mean ám chỉ. Like it means it's one thing that means something else.
Like a, I don't know what metaphor is in Vietnamese. The Like a idea. story, an idea, yeah. Yeah. Mhm. Vâng, cái dịch vụ khách hàng họ có cái ý tưởng như thế nào? And then these are the two sections that we went through today. Và đây là bốn cái yếu tố này và 5 cái giác quan là 2 cái điều mà chúng ta đã học ngày hôm nay, tức là có 5 phần mà chúng ta mới học được có 2 phần thôi. And then we also will talk about how to create a wow experience for Làm thế your nào để customer. tạo ra một cái trải nghiệm bất ngờ cho khách hàng? Okay, and then also how do you deal with difficult customers, Và cái phần rất customers quan that are trọng đấy là angry? làm sao giải quyết được khách hàng khó tính này. Cái này thì lại là bản có mất tiền cơ. Yeah. So the last thing is we talk about difficult customers. Chúng ta sẽ nói về những khách hàng khó tính, khó If chịu. you have an angry customer, how do you deal with them? Khách hàng mà đang tức giận, khó Or chịu, an upset customer, how do you khách deal hàng with an upset đang nổi customer? cáu thì chúng ta sẽ giải quyết như thế nào? Okay, so that's all part of the fuller workshop that we'll be doing with Deborah next month. Và đây chính là cái full workshop mà chúng tôi sẽ làm với công ty Deborah trong tháng tới. But if this is interesting for you and you think it would be useful for your company, you can come talk to me and we can come and provide this fuller workshop at your company Và as tất nhiên well. nếu như bạn thấy rằng là cái chương trình này là chương trình huấn luyện phù hợp với doanh nghiệp của bạn và hữu ích thì bạn có thể đến trò chuyện với tôi để chúng tôi có thể cung cấp cái dịch vụ huấn luyện cho